Từ nhỏ cô gái đã thích tắm chung với rắn mà không mặc quần lót. Để ngăn chặn sở thích đặc biệt của cô gái, bố cô đã giết hết rắn trong phạm vi trăm dặm. Không ngờ ngay đêm giết rắn, bố mẹ đã bị rắn cắn chết ngay tại nhà. Và kể từ ngày đó cô bắt đầu sốt cao liên tục, trên người còn mọc đầy vảy rắn. Dân thôn đều nói rằng bố cô giết rắn đã chọc giận rắn thần, khiến gia đình cô gặp báo ứng. Bất đắc dĩ, ông nội chạy đến đền hồ ly dưới chân núi, xin một chuỗi chuông đồng đỏ buộc vào mắt cá chân cô. Cô mới giữ được mạng sống. Không chỉ hết sốt mà vảy rắn trên người cũng bắt đầu biến mất. Ban đầu cô tưởng cơn ác mộng sẽ kết thúc ở đây, nhưng vào ngày sinh nhật lần thứ 19 của cô, vảy rắn lại xuất hiện trên mu bàn tay. Tối hôm đó còn có mấy con rắn chui vào chăn của cô, ra sức cọ sát vào đùi và ngực cô. Cô hiểu những điều này có ý nghĩa gì, nhưng giờ ông nội đã mất, không còn ai có thể xin cho cô một chuỗi chuông mới để bảo vệ mạng sống nữa. Bất đắc dĩ, bà nội đành đưa cô đến tìm bà Đồng hàng xóm, muốn tìm cho cô một tia hy vọng. Nhưng bà Đồng chỉ nhìn cô một cái rồi nói, chuyện này ta không quản được, hai bà cháu đi thì hơn. Cuối cùng không chịu nổi lời cầu xin của bà nội, bà ấy mới đồng ý giúp cô bói một quẻ. Sau đó cô rút thăm trong thùng gỗ của bà ấy, cô rút được liên tục 3 quẻ chớt, cho đến khi cô run rẩy rút que thứ tư thì đột nhiên biến thành quẻ thượng thượng. Bà Đồng nói cô có thể còn một tia hy vọng, nhưng quẻ này quá kỳ lạ, bà ấy không giải được mà phải hỏi tiên gia trong nhà. Nói rồi, bà ấy dẫn hai bà cháu vào từ đường nhà mình. Trong từ đường có một bài vị đối diện với hướng nam. Trên giấy đỏ có viết 4 chữ lớn màu đen, Hoàng Tiên Thái Gia. Bà ấy thắp một nén hương, hướng về bài vị vái một lạy. Sau khi báo sinh thần bát tự của cô lên, thì niệm mấy lời như mệnh của nữ ấy treo trên quẻ này, khó giải, vân vân. Sau đó thì cắm hương vào. Ai ngờ vừa cắm hương vào, thì một thứ gì đó ở trong bóng tối dưới chân bà ấy từ từ bò lên người bà. Ngay sau đó, toàn thân bà ấy run lên, bất ngờ quay phát lại nhìn hai bà cháu. Cổ phát ra tiếng kêu